Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết khi Hàn Lập đột phá Nguyên Anh Trung Kỳ, sức mạnh của hắn bá đạo đến mức nào hay không? Việc diệt sát tu sĩ Nguyên Anh Hậu Kỳ với hắn dễ như trở bàn tay. Không chỉ vậy, Hàn Lão Ma còn nổi danh khắp Thiên Nam với chiến tích 1 cân 5 lừng lẫy. Ai cũng biết, sau khi đột phá lên Nguyên Anh, hệ tư tưởng của Hàn Lập đã thay đổi 180 độ. Hắn trở nên bá đạo và sát phạt hơn hẳn. So với thời kết đan còn hay check map, quả thực là một trời một vực. Ở thời điểm mà tu sĩ hóa thần vẫn còn là truyền thuyết, thì cảnh giới Nguyên Anh đã là top server nhân giới. Sức chiến đấu của Hàn Lão Ma cũng vì thế mà tăng vọt. Ngay từ giai đoạn sơ kỳ, hắn đã có thể bón hành cho tu sĩ Nguyên Anh Trung Kỳ không chừa phát nào. Thậm chí, khi đối mặt với tu sĩ hậu kỳ, Hàn Lập cũng tự tin rằng dù không solo lại vẫn có thể chạy bo thành công. Tuy nhiên, khi tiến giai lên Nguyên Anh Trung Kỳ, hắn đã ao trình hoàn toàn và có thể khô máu trực tiếp với tu sĩ hậu kỳ. Hơn nữa, việc diệt sát đối phương cũng không còn là chuyện khó. Sở dĩ có được sức mạnh này, phần lớn là nhờ vào dàn trang bị full option. Hắn không chỉ có con rối cấp Nguyên Anh hậu kỳ của đại diễn thần quân hỗ trợ, mà còn sở hữu ngũ tử đồng tâm ma lút được từ tay Can Lão Ma ở Côn Ngô Sơn, một chiến thần có sức mạnh tương đương Nguyên Anh hậu kỳ. Do đó, Hàn Lập ở giai đoạn này chỉ cần bung 2 lá bài tẩy này là đủ để quét map các tu sĩ cùng cấp. Vì vậy, để luyện chế huyền băng đan nhằm hóa giải phong hồn chú cho nóc nhà Nam Cung Uyển, Hàn Lập đã một mình bay đến Tiểu Cực Cung để tìm Bạch Giao Di. Ban đầu, mọi chuyện rất chill, người của Tiểu Cực Cung rất thân thiện, vị đại trưởng lão của họ là Hàn Ly Thượng Nhân còn muốn mời hắn ra tay kéo ranh, giúp bà đột phá bình cảnh lên hóa thần. Dưới sự cám dỗ của lợi ích, Hàn Lập đã đồng ý. Nào ngờ, vị nữ tu này sớm đã có ý đồ khác. Thông qua Tử La Thiên Hỏa mà Hàn Lập sử dụng, bà ta nhận ra trên người hắn có Càn Lam Băng Diễm mà pháp bảo này chỉ có thể tìm thấy trong Hư Thiên Đỉnh. Hư Thiên Đỉnh lại là vật của Băng Phách Tiên Tử, người sáng lập ra Tiểu Cực Cung. Từ đó, bà ta suy đoán Hư Thiên Đỉnh đang ở trên người Hàn Lập, chỉ là không nói ra mà thôi. Ngoài Hàn Lập, Hàn Ly Thượng Nhân còn mời đến đồng môn là Bạch Mộng Hinh và Diệp Trưởng Lão, cùng với Long Phu Nhân và Kiêu Ma Đại Sư, tổng cộng 4 vị tu sĩ Nguyên Anh Trung Kỳ khác. Bọn họ cùng tu luyện một loại công pháp Hàn thuộc tính và đều là người một nhà. Kế hoạch của bà ta là để cả team này boost cho mình đột phá. Đáng tiếc, phan nâng cấp này lại thất bại. Mặc dù vậy, Hàn Ly Thượng Nhân tự cho rằng mình đã là nửa bước hóa thần, lại có đồng đội hỗ trợ nên chắc chắn kèo này thắng. Ngay sau đó, bà ta lật kèo, đòi Hàn Lập giao ra Hư Thiên Đỉnh. Về phần Kiêu Ma Đại Sư và Long Phu Nhân, bề ngoài thì co bát lông trời lở đất, nhưng thực chất cả hai là cá mè một lứa, chỉ đang diễn sâu để chờ thời cơ làm ngựa ông đắc lợi, hốt trọn cả hai phe. Lúc đó, Hàn Lập vẫn chưa biết âm mưu này, đối mặt với một tu sĩ hậu kỳ và 2 tu sĩ trung kỳ, khí chất chủ tịch của hắn không hề suy giảm. Thấy Hàn Ly muốn mượn sức mạnh server của cả Huyền Băng Động, Hàn Lập đương nhiên không thể để bà ta được như ý. Hắn vung tay, vô số kiếm khí bắn ra nhưng đã bị team kia chặn lại, thậm chí còn kéo hắn vào ảo cảnh. Đối mặt với thanh bản mệnh phi kiếm của Bạch Mộng Hinh, Hàn Lập chỉ ra tay một lần đã khiến bản mệnh pháp bảo của bà ta bị tổn thương, còn Diệp Trưởng Lão thì bị chém đứt một cánh tay. Lúc bấy giờ, Bạch Mộng Hinh mới nhớ tới lời cảnh báo của đường muội Bạch Giao Di. Nàng kinh hãi nhận ra thực lực của Hàn Lập đã trở nên kinh khủng đến vậy. Hàn Ly Thượng Nhân thấy Hàn Lập ra tay sắc bén và tàn nhẫn, sắc mặt cũng cực kỳ khó coi. Thực ra, nếu không phải vì muốn đoạt lại Hư Thiên Đỉnh, bà ta cũng không muốn đối đầu với một kẻ như hắn, nhưng bây giờ đã quá muộn. Bạch Mộng Hinh và Diệp Trưởng Lão chỉ có thể liều mạng cản đường để câu giờ cho bà ta vận dụng hàn khí. Ngay khoảnh khắc tiếp theo, cả hai liền ngây người, Hàn Lập đã tung ra Ngũ Tử Ma để đối phó với Diệp Trưởng Lão, đồng thời thả con rối ra solo với Bạch Mộng Hinh. Khi nhìn thấy Ngũ Tử Đồng Tâm Ma, họ lập tức kinh hãi thất sắc, biết được Can Lão Ma chính là do Hàn Lập hạ sát. Trong phút chốc, cả hai chẳng còn tâm tư nào níu chân Hàn Lập, chỉ nghĩ cách giữ lại cái mạng nhỏ của mình. Nhân cơ hội đó, Hàn Lập ra tay với Hàn Ly Thượng Nhân, khiến bà ta không thể tiếp tục thi pháp mượn lực của Huyền Băng Động. Chẳng bao lâu sau, hắn đã chém đầu Hàn Ly Thượng Nhân, bắt giữ và phong ấn Nguyên Anh của bà ta. Cùng lúc đó, Bạch Mộng Hinh và Diệp Trưởng Lão cũng bị Ngũ Tử Ma và con rối giết sát. Sau khi thu dọn chiến lợi phẩm, Hàn Lập nhìn về phía chiến trường của Kiêu Ma Đại Sư và Long Phu Nhân. Bọn họ đang ở trong một khu cấm chế, tuy không nhìn rõ tình hình nhưng tiếng giao đấu nghe rất kịch liệt. Hàn Lập dùng thần thức quét qua, khuấy miệng đến nhếch lên một nụ cười lạnh. Hắn tiện tay bố trí một tòa đại canh kiếm trận. Sau khi dọn dẹp chiến trường, Hàn Lập nhìn về phía 2 diễn viên Kiêu Ma Đại Sư và Long Phu Nhân, hai người kia vẫn ngốc nghếch không biết tình hình bên ngoài. Đến khi họ nhận ra cả 3 người phe Hàn Ly đều đã bay màu, muốn phản công thì đã quá muộn. Khi đại canh kiếm trận giáng xuống, cả hai bị vô số kiếm quang chém thành mảnh vụn, đúng nghĩa còn cái nịt. Trận chiến này cũng là trận sảng khoái nhất của Hàn Lập ở giai đoạn Nguyên Anh Trung Kỳ, một mình diệt gọn 5 đại tu sĩ Nguyên Anh dễ như trở bàn tay. Sau khi ra ngoài, hắn còn gặp phải hóa thân của bạn yêu cốc chủ và một con băng phượng cấp 10 để so tài, nhưng bọn chúng vẫn không thể cản được bước chân của Hàn Lập. Kể từ đây, ngoại trừ tu sĩ hóa thần, Hàn Lập đã có thể thực sự tung hoành ngang dọc nhân giới. Nếu thấy hay, hãy cho mình một like và đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để theo dõi tiếp những diễn biến hấp dẫn khác các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.